Đàn ông lười làm ham ăn thì không cưới được vợ. Để người bạn thanh mai trúc mã chịu bỏ trốn cùng mình, mà nỡ đem hết gia sản của mình đưa cho Giao Quý Phi. Tiếp tập trước Chu Diêu trong lòng đang nén một cục tức. Từ nhỏ đến lớn, Chu Mãn đã chiếm hết mọi điều tốt đẹp trong nhà, lại còn quay ngược lại nói xấu tôi. Giờ đây hai người họ gọi cuộc điện thoại này chẳng qua là không muốn để tôi đi tùy quân, muốn Tưởng Triệu tiếp tục gửi tiền về nhà mà thôi. Thì mọi người muốn nói gì thì nói, dù sao tôi cũng sẽ không quay về đâu. Chu Mãn còn chưa kịp mở miệng mắng nhiếc, Giao Quế Chi ở bên cạnh đẩy vai con gái một cái, ra hiệu cho cô ta đừng nói nữa, rồi giật lấy ống nghe. Chu Diêu, con nói con muốn đi tùy quân. Mẹ không có ý kiến gì, có điều mẹ nuôi con lớn nhường này, không có công lao thì cũng có khổ lao. Con cũng phải bảo Tưởng Triệu gửi ít tiền về chứ. Con cũng biết chi tiêu trong nhà lớn thế nào mà. Chu Diêu lời diễn kịch cùng bà ta nữa, trực tiếp vạch trần. Mẹ à, giờ lương một mình anh Tưởng Triệu không chỉ nuôi tôi, mà còn phải nuôi con nữa. Áp lực cũng chẳng nhỏ đâu, không có tiền gửi về nhà cho mẹ đâu. Tưởng Triệu đứng bên cạnh nhìn cô, ánh mắt sâu thẳm. Thật ra tiền của anh nuôi em và con thì dư giả, có khi còn tiêu không hết. Nhưng thấy Chu Diêu đang nghĩ cho mình như vậy, trong lòng anh bỗng thấy sướng rơn. Cơn giận lúc chiều giờ tan biến sạch xanh. Hơn nữa làm người thì đừng quá tham lam. Tiền xính lễ Tưởng Triệu đưa cho con chưa được thấy một xu nào cả. Mẹ cứ luôn miệng nói là giữ hộ chúng con. Giờ con đang mang thai, chính là lúc cần tiền. Hay là bây giờ mẹ lấy ra đưa cho con đi. Phía bên kia im lặng vài giây, sau đó lập tức cúp máy cái rụp. Những lời vừa rồi qua ống nghe, Tưởng Triệu đã nghe rõ một. Giờ anh ấy hoàn toàn tin lời Chu Diêu nói khi trước, chỉ là ngay cả người nhà cũng không báo, mà cứ thế trực tiếp tới đây luôn. Đi thôi, chúng ta về thôi. Chắc là thời gian tới họ sẽ không gọi đến nữa đâu. Cứ cảm thấy Chu Diêu trước mặt và Chu Diêu lúc mới cưới có gì đó không giống nhau, nhưng lại không nói rõ được là khác ở chỗ nào. Phía bên kia, tại thôn họ Chu, Chu Mãn nhìn Diêu Quế Chi vừa cúp điện thoại, liền không nhịn được mà hỏi, Chu Diêu nói gì rồi? Rốt cuộc nó có gửi tiền về không? Lớp phụ đạo ôn thi đại học của con bắt đầu thu tiền rồi. Nếu không nộp đủ số tiền này thì làm sao con thi đại học được đây? Sau này sao mà gả vào nhà tốt cho được? Diêu Quế Chi xót con gái, an ủi Chu Mãn đừng vội, chẳng phải vẫn chưa đến lúc sao? Để mẹ lại nghĩ cách xem sao. Không phải là không lấy ra được số tiền đó, chỉ là muốn vơ vét được từ chỗ khác thì hay chỗ đó. Tốt nhất là không phải dùng tiền túi của mình, không moi được tiền từ chỗ Chu Diêu. Hai mẹ con trên đường về cứ chửi bới mãi. Cái con khốn Chu Diêu đó, cướp mất hôn sự của tao chưa nói, giờ bảo nó gửi ít tiền về cho tao đi học mà nó cũng không chịu. Đúng là đồ vô ơn, kẻ ăn cháo đá bát. Diêu Quế Chi cũng bực bội. Ai mà biết bình thường nó im thìn thít, kết cục lại dám lén lút bỏ trốn chứ. Biết thế này đã nhốt nó trong phòng, cho nó khỏi đi đâu được hết. Để Tưởng Triệu hàng tháng gửi tiền về nhà mình có phải tốt không? Diêu Quế Chi càng nghĩ càng thấy hối hận. Hai mẹ con vừa chửi rủa vừa đi về nhà, từ đằng xa đã thấy một người đàn ông đứng ở cửa. Mẹ ơi, ai đứng ở cửa nhà mình thế kia? Chu Mãn hỏi. Diêu Quế Chi nheo nheo mắt, nhìn rõ người tới là ai. Bỗng nhiên bà ta nảy ra một kế, bà ta liền dảo bước nhanh hơn. Người đứng ở cửa không phải ai xa lạ, chính là Trần Minh, thành mai trúc mã của Chu Diêu. Ngày Chu Diêu bị gia đình ép gả đi, Diêu Quế Chi đã nhốt Chu Diêu ở trong nhà 1 tuần, nhất quyết không cho hai người gặp mặt. Đến khi tương phùng lần nữa, Chu Diêu đã mang thai mất rồi. Lần nữa gặp lại Chu Diêu, cả hai chỉ biết ôm nhau khóc. Trần Minh tự trách mình vô dụng, Chu Diêu cũng nói mình và người kia không có tình cảm. Ngay lập tức hai người bàn bạc chuẩn bị bỏ trốn. Kết quả là Trần Minh ở nhà đợi mấy ngày trời, mà mãi vẫn không đợi được tin tức của Chu Diêu. Anh ta đã đến nhà họ Chu mấy lần để tìm người. Diêu Quế Chi nói bà ta cũng không biết Chu Diêu đi đâu. Hôm nay anh ta lại đến một chuyến nữa. Không tin được là Chu Diêu đang yên đang lành ở trong nhà mà lại có thể bay mất được. Chu Diêu, Trần Minh gào to, đừng hét nữa. Chu Diêu không có ở nhà. Trần Minh giật nảy mình, nhìn ra phía sau, Diêu Quế Chi và Chu Mãn không biết đã xuất hiện từ bao giờ. Phía sau, Trần Minh đấy à, lại đến tìm Chu Diêu sao? Trần Minh lùi lại vài bước, khẽ một tiếng. Trần Minh này, tôi nói thật cho cậu biết nhé, Chu Diêu thực sự không có ở nhà. Con bé còn đang thấy không khỏe, đang rất cần tiền gấp. Hôm nay tôi và Chu Mãn vừa đi gửi tiền, nhưng vẫn còn thiếu một chút. Chu Mãn đứng bên cạnh lập tức hiểu ý mẹ mình. Đúng vậy, không phải anh và Chu Diêu tình cảm rất tốt sao? Giờ chị ấy gặp khó khăn rồi, anh đừng có nói lời hay ý đẹp xuông nữa, mau lấy chút tiền ra đây dùng đi. Trong lòng Trần Minh bỗng chốc dao động. Ngày đó khi hai người quyết định bỏ trốn, Chu Diêu nói muốn đi xử lý đứa bé. Mặc dù anh nói không cần, sẽ chăm sóc đứa trẻ như con ruột của mình,
Nhưng lúc đó cũng chỉ là để dỗ dành Chu Diêu, cô ý nói những lời êm tai mà thôi. Giờ Chu Diêu im hơi lặng tiếng. Mấy ngày liền không thấy bóng dáng. Cộng thêm những lời Diêu Quế Chi vừa nói, chắc chắn là Chu Diêu đã đi xử lý đứa bé rồi. Nhưng ở thời đại này, xử lý đứa bé không phải là chuyện gì tốt lành, nên mời giấu diếm đến mức không nói với anh. Lập tức móc 200 tệ từ trong túi ra. Này, đây là toàn bộ tài sản của tôi rồi. Làm phiền bác chuyển giúp cho Diêu Diêu. Cứ nói là em ấy vất vả rồi. Sau này tôi nhất định sẽ đối xử tốt với em ấy. Trần Minh đưa tiền xong, lập tức cúi đầu rời đi ngay. Diêu Quế Chi và Chu Mãn đều ngẩn người. Bao nhiêu lời định nói đều chưa kịp thốt ra. Diêu Quế Chi càng không ngờ tới, chỉ là một câu nói bâng quơ mà Trần Minh đã dứt khoát đưa tiền ra rồi. Mãn Mãn, tốt quá rồi, tiền học thêm của con có rồi đây. Diêu Quế Chi cũng cười hớn hở đến tận mang tai, vội vàng mở cửa dắt con gái về nhà. Vào đến trong sân, Diêu Quế Chi cầm sắt tiền ngắm nghĩa mãi. Cuối cùng hừ lạnh một tiếng, thằng nghèo vẫn hoàn nghèo. Cả gia tài cũng chỉ có 200 tệ. Nhìn tưởng triệu người ta kìa, một tháng tiền sinh hoạt đã gửi về cho chúng ta 500 tệ, vậy cả gia tài chắc phải có khối tiền. Mẹ nói xem sau này Trần Minh có tìm chúng ta đòi lại không? Ái cha, tiền của nó là đưa cho Chu Diêu, tìm chúng ta đòi cái nỗi gì? Phải tìm Chu Diêu mà đòi chứ. Chu Mãn hùa theo. Đúng thế, đáng lẽ phải tìm Chu Diêu mà đòi mới đúng. Cùng lúc đó, Chu Diêu chẳng hề hay biết mình bị bán đứng như thế. Cả một tháng trời trôi qua, tiến độ học ở lớp xóa mù chữ ngày càng nhanh hơn. Hay là tạm dừng trước nhỉ? Dù sao theo tình trạng hiện tại của mình, nếu thật sự muốn đi làm thì sẽ không lo được chuyện lên lớp nữa. Chỉ đành tạm gác lại thôi. Cô nói ý định của mình cho Chu Gia Di nghe. Chu Gia Di nghe xong liền liếc nhìn cô mấy cái. Ý của cậu là muốn tìm việc làm, nên tạm gác chuyện học hành lại, đợi sau này sinh con xong mới học văn hóa tiếp sao? Chỉ cần có tâm thì lúc nào học cũng không muộn. Nhưng công việc không dễ tìm đâu. Nhờ đâu tìm được thì sao? Không thể bỏ lỡ cơ hội này được. Gia Di, cậu không giận chứ? Chu Gia Di lắc đầu. Tớ không có giận, tớ chỉ là thấy rất khâm phục cậu thôi. Chu Diêu khó hiểu nhìn cô ấy. Cậu bây giờ là vợ của chỉ huy tưởng đấy. Lương của chỉ huy tưởng đâu có thấp. Đám phụ nữ đã kết hôn trong khu này, ai mà chẳng muốn ở nhà hưởng phước. Chỉ mong có thêm 2 người giúp việc hầu hạ. Còn cậu hay thật, mang thai mà còn muốn tìm việc. Chu Diêu cười khổ. Chẳng lẽ lại nói tình cảm của tôi và Tưởng Triệu không hề tốt đẹp như những cặp vợ chồng khác? Lỡ đâu một ngày Tưởng Triệu không còn thương tôi, thẳng chân đá tôi đi thì cũng không phải không thể. Phải tính đường lui cho mình sau này thôi. Vậy Gia Di, cậu đồng ý cho tớ tạm gác việc học lại rồi nhé? Chu Gia Di suy nghĩ rồi lắc đầu nhìn Chu Diêu. Nếu cậu đã muốn tìm việc đến thế, cậu đã từng nghĩ đến chuyện thi đại học chưa? Phụ nữ mang thai mà muốn thi đại học, nhưng chẳng ngờ người đàn ông lại nghĩ cô ấy muốn đi tìm Thanh Mai Trúc Mã. Tiếp nối tập trước là như thế này. Lớp xóa mù chữ của chúng ta có mấy lớp liền, trong đó lớp giáp là lớp luyện thi đại học, có giáo viên chuyên phụ trách ôn luyện đại học. Nếu cậu mà đỗ đại học, nhà nước sẽ phân công công việc. Đến lúc đó nhờ chỉ huy tưởng viết một lá thư giới thiệu là có thể tìm được công việc ổn định trong khu này rồi. Khu mình có mấy người thi đỗ rồi đấy. Trần Lập Lễ ở bộ phận hậu cần không phải vào nhờ cách đó sao? Nhưng tiền đề là cậu phải thi đỗ. Chu Diêu im lặng. Nói không siêu lòng là nói dối. Chuyện này chắc chắn hơn là tự đi tìm việc. Sau khi có bằng cấp, dù cấp trên không phân công công việc, nghe họ nói cũng có thể tự mình tìm. Tóm lại là có bằng cấp, công việc coi như đã ổn định. Nếu không thì bà Diêu Quế Chi cũng chẳng thắt lưng buộc bụng để cho Chu Mãn thi đại học làm gì. Cậu cứ cân nhắc đi. Chu Diêu cắn môi. Nhưng tiếng Anh và toán của tớ không tốt lắm, nhất là tiếng Anh. Lúc ở quê nghe mấy thanh niên tri thức nói, thi đại học thì tiếng Anh là khó nhất. Vì tớ chưa bao giờ tiếp xúc qua. Sợ gì chứ, chúng ta có cả lớp tiếng Anh mà. Mặc dù cái người dạy tiếng Anh đó hơi đáng ghét một chút, nhưng mà kệ đi, học được kiến thức là tốt rồi. Nếu thật sự không ổn, cứ bảo anh Tưởng tìm cho cậu một gia sư. Hơn nữa, tớ nhớ hình như anh Tưởng cũng biết chút tiếng Anh đấy. Chỉ là không biết có thể làm thầy dạy cậu không thôi. Cô tò mò hỏi lại, sao cậu biết Tưởng Triệu biết mấy thứ này? Tất nhiên là tớ biết rồi. Anh Tưởng năm nào cũng được đề cử làm báo cáo tổng kết năm. Có một năm đơn vị đón mấy người nước ngoài, anh Tưởng giao tiếp tiếng Anh suốt cả buổi. Khỏi phải nói lúc đó bao nhiêu đồng chí nữ mê mệt.
Với lại cậu đừng xem thường công việc của anh Tưởng. Người ta thường xuyên phải đi tập huấn đấy. Kiến thức gì cũng phải học. Có những thứ cậu không ngờ tới được đâu. Sao cậu lại biết rõ ràng thế? Chu Gia Di cười hì hì. Tất nhiên là tớ phải biết rõ rồi. Vì bố tớ là giảng viên lý luận của anh Tưởng mà. Thế ra hai người quen nhau à? Sao lúc nào thấy anh ấy cậu cũng chạy mất dép vậy? Chu Gia Di bĩu môi. Mấy năm trước, khu tập thể tổ chức huấn luyện cho các chị em. Lúc đó tớ cầm đầu mọi người viết đơn kiến nghị, nhất quyết đòi anh Tưởng phải huấn luyện cho bọn tớ. Anh ấy bị chọc tức không hề nhẹ, nhưng lại không thể không đồng ý. Thế là hai bên kết oán từ đó. Chu Gia Di gãi đầu. Chuyện đó đúng là tớ làm không được hay cho lắm. Làm anh ấy bị đồng nghiệp trêu là anh nuôi chị em. Kể từ đó về sau, cứ nhìn thấy cái mặt lạnh của anh ấy là tớ sợ. Sợ anh ấy sẽ trả thù tớ. Yên tâm đi, Tưởng Triệu sẽ không trả thù cậu đâu. Anh ấy chỉ là nhìn vẻ ngoài hơi lạnh lùng một chút. Thực ra khi riêng tư anh ấy vẫn là người rất dịu dàng. Chu Gia Di thầm nghĩ cậu bảo là khi riêng tư, chứ bọn tớ có thấy được lúc anh ấy dịu dàng đâu. Nói tóm lại là cậu hãy cân nhắc kỹ chuyện thi đại học đi nhé. Ngày hôm sau Tưởng Triệu chuẩn bị đi làm. Anh liếc thấy một tờ đơn trên bàn nên cầm lên xem. Bảng kế hoạch ôn thi đại học. Bên dưới chỉ trích các mục tiêu học tập. Anh quay đầu nhìn chằm chằm vào đôi mắt đang ngủ của người phụ nữ trên giường. Sau khi nhìn vài giây, anh vờ như không có chuyện gì mà đặt tờ kế hoạch lại chỗ cũ. Suốt cả buổi sáng anh đều tâm thần bất định. Không biết tại sao Chu Diêu lại không nói với mình. Có phải vì cô đang âm thầm chuẩn bị thi đại học, rồi sẽ mang theo đứa trẻ mà bỏ đi? Hay bản thân anh chỉ là một bàn đạp để cô lợi dụng? Hoặc giả là ngay từ đầu cô chưa từng từ bỏ ý định ở bên tên Thanh Mai Trúc Mã kia. Đến tìm anh chẳng qua là vì đứa con trong bụng. Đến lúc 10 tháng mang thai, sinh con xong cô sẽ bỏ chồng bỏ con. Mà tất cả những chuyện này đều là để chuẩn bị cho việc ở bên tên Thanh Mai Trúc Mã đó. Nghĩ đến đây, tay Tưởng Triệu nắm chặt thành quyền. Trong lòng vừa chua xót vừa khó chịu. Tưởng Triệu, đại lãnh đạo bảo cậu đến văn phòng một chuyến. Đồng chí nọ thở hổn hển chạy đến tìm anh. Hình như là chuyện ở phía Bắc. Theo nguồn tin đáng tin cậy, đợt truy quét tội phạm buôn người liên tỉnh ở phía Bắc lần này tạm thời có biến. Người chỉ điểm nói không chỉ liên quan đến tội phạm, có lẽ còn cấu kết với địa phương. Vụ án quan chức này rất phức tạp. Tôi cũng vừa mới nhận được tin. Lãnh đạo lập tức gọi chúng ta. Đoán chừng cũng là vì chuyện này. Cậu hãy chuẩn bị sẵn sàng đi. Chuẩn bị gì chứ? Chúng ta là khắc tinh của chúng, cứ đợi bị xử lý là xong thôi. Hai người trước sau bước vào văn phòng của Uông Trấn. Uông Trấn vẻ mặt nghiêm nghị, ném cho hai người một tệp hồ sơ. Chuyện khẩn cấp. Không kịp giải thích chi tiết, đội của chúng ta đã đến miền Tây. Nhưng sự việc rất hóc búa, Phạm Sáu liên quan rộng. Phải để hai cậu đi tôi mới yên tâm. Có ý kiến gì không? Báo cáo lãnh đạo, đảm bảo chấp hành mệnh lệnh. Uông Trấn rất hài lòng, gật đầu với hai người. Xe đã được sắp xếp xong, xuất phát ngay lập tức. Phía miền Tây sẽ có người đón. Còn việc nhà, tôi sẽ bảo Tiểu Lưu thông báo cho người thân của các cậu. Khi ấy cô đang nằm trên chiếc ghế bành ngoài sân, nhìn cuốn sách tiếng Anh khó hiểu như thiên thư mà buồn ngủ. Cô thầm nghĩ đợi đến tối sẽ bảo Tưởng Triệu dạy mình cách đọc. Mình vẫn chưa bao giờ thấy Tưởng Triệu đọc tiếng Anh trước mặt mình cả. Sẵn tiện sẽ thú nhận với anh ấy chuyện thi đại học. Kết quả không đợi được Tưởng Triệu mà lại là Tiểu Lưu. Đồng chí Chu, chỉ huy Tưởng đã đi làm nhiệm vụ từ sáng rồi. Anh ấy không kịp nói với chị. Lãnh đạo đặc biệt bảo tôi qua đây thông báo cho chị. Tiểu Lưu đứng ở cửa. Khi nào anh ấy mới về? Không biết nhiệm vụ có nguy hiểm không? Đồng chí Chu, thật ngại quá. Đây là bí mật. Đồng chí Chu, chị không cần quá lo lắng đâu. Chỉ huy Tưởng thường xuyên đi làm nhiệm vụ. Lần nào anh ấy cũng trở về bình an. Tôi tin lần này cũng vậy thôi. Chúng ta ở nhà đợi tin tốt của họ là được. Chu Diêu gật đầu, không hỏi thêm gì nữa. Suốt nửa tháng sau đó, vẫn không có chút tin tức nào của Tưởng Triệu. Chu Diêu bắt đầu thấy đứng ngồi không yên. Người không ngồi yên được chẳng phải chỉ có mình cô. Tại làng Chu gia, Trần Minh ở nhà đợi suốt nửa tháng, vẫn không thấy Chu Diêu quay về. Anh ta bắt đầu sốt ruột. Hôm ấy anh ta lại đến nhà Diêu Quế Chi. Trần Minh đi thẳng vào sân, gọi to tên Chu Diêu vào trong nhà. Diêu Quế Chi mắng nhiếc om sòm. Gọi cái gì? Chu Diêu không có ở nhà. Đã nói bao nhiêu lần rồi. Chu Mạn cũng từ phòng khách đi ra, nhìn anh ta với vẻ khinh khỉnh. Thím Diêu, khi nào Chu Diêu mới về? Tôi làm sao mà biết được? Nó có nói với tôi đâu. Ai biết khi nào nó mới về? Biết đâu chừng nó không về nữa. Trần Minh cuống lên, bước tới vài bước để lý luận. Nhưng cô ấy đã lấy của tôi 200 tệ. Sao có thể không quay về chứ? Lần này chưa đợi Diêu Quế Chi lên tiếng,
Chu Mãn đứng ở cửa phòng khách đã không nhịn được nữa. Loại đàn ông đến tận cửa gây chuyện chỉ vì 200 tệ. Trong lòng cực kỳ khinh bỉ. Châm chọc, anh cũng biết đó là 200 tệ à? Chứ có phải là 2 xu đâu. Có đáng để anh đến đây la lối om sòm không? Trần Minh nhíu chặt mày. Ánh mắt hiện lên ngọn lửa giận dữ sau những lời này. Đó là 200 tệ tôi đã vất vả tích góp được. Vốn dĩ định mang đi thử vận may một ván, nếu không phải đưa cho chú Diêu. Biết đâu tối hôm đó ở sòng bạc đã nhân đôi rồi. Tôi không quan tâm, tóm lại Chu Diêu đã lấy 200 tệ của tôi. Mau gọi Chu Diêu ra đây. Diêu Quế Chi bày ra vẻ mặt bất cần đời. Chu Diêu không có ở đây. Nếu anh mà tìm thấy nó ở trong nhà này, tôi mới nể anh đấy. Vậy thì bà trả 200 tệ cho tôi. Các người lấy tiền của tôi, giờ lại định lừa tôi, bảo Chu Diêu không có nhà sao? Chu Mãn và Diêu Quế Chi nhìn nhau. Đừng nói nhảm, chúng tôi không lấy tiền của anh. Tiền của anh là do Chu Diêu lấy đi, không liên quan đến chúng tôi. Diêu Quế Chi chết cũng không nhận. Đúng thế, không biết anh đang nói gì. Chúng tôi chẳng thấy đồng tiền nào của anh cả.